Như biết được rất nhiều bạn thực hành sáng tạo và đi theo cái định hướng là sự dễ thương thì khó tìm được những cơ hội và cái sự công nhận của mọi người, thì mình nhận ra là cái sự dễ thương nó thường hay bị hiểu lầm. Hello mọi người, mình là Như, mình là founder của Mignon. Mignon là một thương hiệu thời trang của mình thành lập nên, và cái goal của tụi mình là biến thế giới này trở nên màu sắc và dễ thương. Chào mọi người, mình là Ngọc, mình là co-founder và project manager ở We Do Good. Chào mọi người, mình là Tú Lê, mình là creative director và cũng là co-founder của We Do Good. Hello mọi người, mình là Liên, mình là merchandise ở We Do Good. We Do Good là một studio sáng tạo và sản xuất. Tụi mình có chuyên môn là in ấn risograph, và một cái phần lớn nữa công việc tụi mình là tụi mình rất là thích đi tìm các bạn nghệ sĩ mà có những cái ý tưởng, những cái tác phẩm sáng tạo và thú vị để mà cho các bạn kiểu cơ hội biến những cái ý tưởng đó thành một cái hiện hữu, một cái hiện vật thật. Khi mà Quả Cảm reach out tới mình và nói là muốn quay một cái video về Mignon và các nhà sáng tạo khác, thì mình cũng nghĩ là làm sao để mình kể câu chuyện này để nó có thể relatable tới càng nhiều người xem cái cuốn truyện này, hoặc là cái video này càng nhiều càng tốt. Đó là lý do mà mình muốn viết một cái quyển truyện này. Quyển truyện này được lấy cảm hứng từ chính câu chuyện của mình trong cái hành trình mà mình làm nên Mignon. Đầu tiên thì dĩ nhiên là về phần nội dung truyện, tụi mình phải craft được sơ sơ là nội dung nó trải dàn bao nhiêu trang truyện. Thì chị muốn kể cái câu chuyện là từ hồi nhỏ luôn. Thì hồi nhỏ là chị không chơi ngoài đường, tại vì nhỏ là chị chơi ở nhà với anh chị là chơi video điện tử PS này kia không à, rồi anime manga. Cuộc đời chị nói chung không buồn, chị thấy rất là vui. Khi mà chị lớn lên rồi, giống như chị bắt đầu có khả năng mà tự đi mua đồ cho mình á, thì đương nhiên là quần áo chị cũng thích những cái kiểu như game vậy đó. Hồi đó chị muốn mua một cái đôi vớ trên mắt cá mà có màu sắc chút xíu thôi, kiếm không có. Thích những thứ như vậy á, không có, cho nên từ từ mới tự bán. Thì Mignon nó bắt đầu như vậy. Khi mà Quả Cảm đến với We Do Good thì em nhớ là lúc đó Quả Cảm chỉ đề xuất là We Do Good và Mignon in một cuốn zine cho cái video series này thôi. Nhưng mà thật ra là in một cuốn zine đối với in Rezo thì nó không có được hợp lý lắm. Tại vì trong cái in Rezo đó mình phải tạo ra một cái chế bản, và từ cái chế bản đó mình có thể in được rất là nhiều bản. Thì cái số lượng kiểu công sức mà mình đã bỏ ra để làm một cái bản đó, trong cùng lúc đó thì mình có thể làm kiểu 50 bản, 100 bản, 200 bản. Cái tinh thần của We Do Good trước giờ thì We Do Good vẫn muốn làm một cái nhà xuất bản độc lập và để sản xuất ra nhiều những cái ấn phẩm này nhiều hơn, cho nên là We Do Good cũng rất là yêu mến cái sản phẩm này và muốn support nó, muốn in để có thể kiểu bán nó rộng rãi. Nếu mà nghĩ tới chuyện bán á là phải kiểu như là kể một câu chuyện của một đứa bé gì đó mà nó ước mơ thành sự thật, cái kiểu vậy, cho nó bớt bị về Mignon quá. Thì là kiểu như có thể nói về cái câu chuyện là ý là những người mang tinh thần như Mignon thôi, Mignon gì đó. Sau khi mà Mignon hoàn thành xong được nội dung truyện rồi thì mới commission bạn tên là Ruby để vẽ cái chuyện này. Những nhân vật trong quyển truyện này, thợ xăm nè, music producer nè, thiết kế kiến trúc đều được lấy cảm hứng bởi những bạn nhân vật xuất hiện trong một cái chiến dịch của Mignon tên là Ỏ. Và những cái nhân vật mà mình feature trong cái chiến dịch đó đều có những cái đam mê khác nhau, ngành nghề khác nhau, giới tính khác nhau, nhưng mà mọi người đều chia sẻ cái góc nhìn của bản thân mình về sự dễ thương. Sau khi mà bạn nó vẽ xong thì sẽ tới lượt We Do Good là tới phần tư vấn và phần lọc làm sao để sử dụng một cái bộ màu, combo màu mà để cho gần giống với cái bản vẽ kỹ thuật số mà bé Ruby vẽ. Thì trong cái cuốn này thì We Do Good sử dụng 3 màu là màu aqua, màu frozen pink, hồng dạ quang với lại màu vàng. Thì combo 3 màu này tụi mình cảm thấy là nó thể hiện chính xác nhất với cái vibe của Mignon, kiểu hồng hồng dễ thương và rất là trẻ con, trẻ thơ. Vì sao lại là sự dễ thương? Trong cái quá trình mình làm nên Mignon thì mình nhận ra là sự dễ thương hình như nó đang hơi bị hiểu lầm một chút xíu, và nó nên được embrace hơn một chút. Tại vì đối với những người không thực hành sáng tạo thì sự dễ thương đó là một cái gì đó ý nghĩa hàng ngày đối với họ, là một cái niềm vui khi mình thức dậy. Còn đối với những cái người có thực hành sáng tạo, nó là một cái identity của họ, nó là một cái aesthetic của cái work của họ. Và thực ra Như biết được rất nhiều bạn trẻ và không trẻ đều thực hành sáng tạo và đi theo cái định hướng là sự dễ thương, thì những bạn khó tìm được những cái cơ hội và cái sự công nhận của mọi người. Tại vì
khi mà nó mang cái hình ảnh là dễ thương thì nó hơi khó để reach tới một cái môi trường rộng hơn và chuyên nghiệp hơn. Cho nên Như mong là sự dễ thương sẽ được embrace nhiều hơn. Thì sau khi mà tụi mình chốt được 3 màu đó rồi thì tới quy trình là tách màu. Tách màu là khi mà mình nhìn vô một cái tranh của một cái bạn nghệ sĩ thì mình có thể biết được rằng là ok, mình có thể xài những màu nào để mà cho cái tranh này nó gần giống với lại cái bản gốc nhất. Mỗi người sẽ có một cái cách tiếp nhận về màu sắc khác nhau. Ví dụ như cùng một cái bản như đưa cho Ngọc tách cái của Miss Nhon đi, rồi Tú tách của Miss Nhon đi, rồi Liên tách của Miss Nhon, thì chắc chắn ba người sẽ đưa ra 3 kết quả khác nhau. Nên cũng khá là thú vị vì cùng một cái bức hình nhưng mà sẽ có rất là nhiều cái kết quả khác nhau để cho mình lựa chọn. Mình làm visual art rồi thì mình thấy thích nhất là cái việc đấy. Nhưng mà công việc của We Do Good đôi khi nó không phải chỉ dừng ở cái vấn đề đó. Có một số cái khách hàng, một số cái nghệ sĩ mà tới với We Do Good á, thì cái yêu cầu của họ là mày kiểu điên lên đi, mày chơi tới đi cũng được, rồi để tao xem cái kết quả, cái digital proofing của cái bản in nó như thế nào. Thì lúc đó mà kiểu là cái cơ hội để mà We Do Good nhảy vô thì introduce những cái color combination khác, mới hơn, đẹp hơn, lạ hơn hay kiểu gì đó. Giống như cái cuốn này của Miss Nhon thì trong cái illustration gốc, những cái cảnh thế giới mà xung quanh cái nhân vật My á, thì nó là monochrome màu trắng đen. Nhưng mà khi mà We Do Good tách màu thì We Do Good chọn là sẽ in nó cũng một màu, nhưng mà cái một màu đó sẽ là màu xanh dương nhạt. Thì nó vẫn giữ được cái tinh thần của câu chuyện ở đây là cái thế giới này nó đang một màu, và cái bạn My là một người mà sẽ mang lại rất là nhiều những cái màu sắc khác cho cái thế giới đó. Nhưng mà tổng thể nhìn cái bức tranh nó sẽ có một cái sự đồng điệu về màu sắc hơn. Sau khi mà mình tách màu hết cho những cái phần còn lại rồi mới vào cái phần làm việc dàn trang, thì cái quá trình mà làm zine, cái khó khăn và hơi nguy hiểm nhất là chính là phần dàn trang. Tại vì rất là nhiều khi mà mình đã làm mọi thứ chân chu rồi, xong mà đến cái giai đoạn mà kiểu mình layout vô, tại mình cũng không có biết cái nào là mình kiểu mình layout hoàn toàn có đúng hay không, cho lúc mình in ra, sau đó mình bắt đầu mình cắt, rồi sau đó mình kiểu mình collate, tức là mình xếp các trang lại với nhau để mình chuẩn bị binder, rồi lúc đó mình mới biết lỗi sai, thì lúc đó mình phải quay về lại từ đầu. Thì cái step đó nó phải rõ ràng rất là kỹ càng trước khi mà mình bắt đầu di chuyển tới những cái bước tiếp theo. Trong những cái cách để mà check trước khi mà in hàng loạt là mình phải làm mock-up nhỏ nhỏ trước, thì tụi mình sẽ nốt ra ok bắt đầu là từ trang này, xong tiếp theo là tới trang nào. Thì dựa trên cái đó tụi mình mới làm cái digital file in. Cái công đoạn là dàn trang xong xuôi rồi, ok rồi, thì tới cái đoạn xuất file. Thì xuất file nó cũng rất là quan trọng vì nguyên một cái khổ cuốn application rất là nhiều trang, 26 trang như vậy, mỗi trang 3 màu nhân lên thì chắc cũng phải 68 78 78 PDF. Thì cái đoạn đó mình phải tỉnh táo để mà mình đặt tên cho đúng. Đặt tên sai là in sai là khóc thôi. Khóc ở trong cúp. Thì risograph nó là, cứ nói nôm na nó đây là cái quá trình hiện đại hóa của việc in lụa. Thì in lụa mình cũng phải tách màu, mình cũng phải kiểu như tạo chế bản, sau đó mình cũng phải để nó phơi khô rồi sau đó nó mới in ra. Thì mỗi lần mình in một màu. Thì máy risograph nó cũng khá giống chỗ in lụa ở rất là nhiều thứ, nhưng mà được một cái là cái quá trình tạo cái chế bản của nó đơn giản hóa hơn, với lại kiểu nó nhanh gọn hơn rất là nhiều. Máy in riso đây thì mỗi trống là một màu. Hiện tại ở studio tụi em có 8 trống tổng cộng, thì 8 trống nó tương ứng với 8 màu. Sau khi một cái quá trình mà mình tách màu xong rồi, mình tạo chế bản lên thì cái chế bản nó sẽ được cuộn lên trên cái trống này như thế này, và sau đó cái chế bản này nó sẽ được phủ đầy mực. Thì khi mà phủ đầy hết mực hết rồi thì mình có thể nhìn thấy những cái chi tiết kiểu nó bắt đầu nó lộ rõ ra trên cái chế bản này ra. Thì những cái chi tiết đó khi mà mình in từng màu nó sẽ là từng lớp màu trên cái tờ giấy. Giả sử một cái tác phẩm của mình có 4 màu đi chẳng hạn, thì 4 màu đó nó sẽ là 4 cái trống khác nhau, và sau đó mình chồng những cái màu đó lên với nhau thì nó sẽ tạo ra được cái output cuối cùng của mình. Trong cộng đồng nghệ sĩ nói chung, người ta hay so sánh nó giống như là nhạc jazz của việc printing. Lý do tại vì khi mà cái máy này nó kéo từng tờ giấy vào và nó in á, thì nó có những cái sự lệch rất là nhỏ, và những cái sự lệch nhỏ đó cộng thêm cái việc là mình phải chồng nhiều màu thì nó sẽ tạo ra cái hiệu ứng là mỗi bản in nó hơi khác nhau một tí xíu, nên là nó có tính chất gọi là con người, và nó có cái tính kiểu như không hoàn hảo. Cái nét đẹp trong cái sự không hoàn hảo đó là một trong những lý do người ta cũng tìm kiếm cái máy riso này luôn. Tại sao em bị dính ở đây vậy? Cái này là cái 500. Em kêu ủa tại sao cái đùi mình dính đây là ok. Cắt cũng rất là nguy hiểm, tại vì tụi mình có một cái máy cắt, tụi mình bấm cái là nó đi con dao xuống, và mỗi lần để thì để con cọc này, xong rồi kiểu giả sử lỡ mà có sai xí gì đó là đi hết nguyên cọc rồi. Thực ra làm in zine trong risograph thì nó cũng khá là tốn thời gian và khá là đắt tiền, nên đa số thì các bạn cũng sẽ ngại. Nhưng mà không sao, We Do Good ở đây để kiểu làm cho tất cả những cái bước đó nó mượt hơn.
lý do vì sao mà có We Do Good ra đời. Hồi xưa lúc mà mình vẫn còn đi học đại học và mình có một cái niềm đam mê cháy bỏng đối với cái việc tự làm xuất bản, nhưng mà cái khoảng thời gian mà đi học á, mình làm việc với những cái nhà bên ngoài á, đôi khi nó cũng không phải là một cái quá trình nó gọi là dễ chịu lắm. Thì lúc mà mình tốt nghiệp thì mình với một bạn nữa tên là Jay mới mở một cái studio để mà sản xuất cho các bạn nghệ sĩ, cũng giống như mình hồi trước vậy, để mà kiểu cái quá trình làm việc cho các bạn nghệ sĩ nó cũng dễ chịu hơn. Tại vì mình cũng là người nghệ sĩ nên khi mình sản xuất cho nghệ sĩ thì để kiểu mình hiểu cái ý các bạn nghệ sĩ hơn. Nếu mà mọi người có một ý tưởng và mọi người muốn nó biến thành sự thật và mọi người tin vào ý tưởng nó, mọi người thấy nó dễ thương, hãy cứ mang tới We Do Good rồi mình sẽ làm nó thành hiện thực cùng nhau. Với lại đây là lần đầu We Do Good làm interactive zine. Oh yeah. Đây là một quyển truyện hay là một quyển zine tên là Me and the Colorless World, My và Thế giới đơn sắc. My là một nhân vật là có một cái ước mơ là trở thành nhà thiết kế, và không chỉ là một nhà thiết kế bình thường mà còn là một nhà thiết kế màu sắc nhất. Và trong cái ngôi nhà nhỏ của My là ngập tràn những món đồ là dụng cụ may đồ nè, là vải, là bản vẽ, và tất cả đều ngập tràn màu sắc. Một ngày đẹp trời đang may đồ thì My bị gãy cây kim, và đó là lần đầu tiên mà My nó phải bước chân ra ngoài thế giới bên ngoài. Thì lần đầu tiên My nhìn thấy thế giới bên ngoài thì thế giới nó là màu trắng đen. Tất cả mọi thứ đều đơn sắc, từ những cái tòa nhà, từ những cái viên sỏi, viên đá, thậm chí là những con cún, con mèo. Tất cả mọi thứ đều là màu trắng đen. Chỉ có một mình My là ngập tràn màu sắc thôi. Thế là cô bạn này quyết tâm là sẽ thiết kế nên những bộ quần áo có thể biến thế giới này trở nên màu sắc hơn, mọi người trở nên màu sắc và ngập tràn niềm vui. Và quyết tâm mở nên một cái cửa hàng của mình ở giữa cái thành phố màu đen trắng này. Cái hành trình của My này nó cũng không hề dễ dàng. Những người trong thành phố họ sẽ bảo là tại sao lại phải màu sắc, tao có thể trắng đen được mà. Thì lúc đầu cũng không có ai bước chân vào cửa hàng của My, và từ từ qua nhiều cái nỗ lực PR bản thân mình thì cô bé này đã bắt đầu có những khách hàng, và My cũng gặp được những người bạn có chí hướng, có cái niềm đam mê giống mình, là thợ xăm nè, là producer nhạc nè, là thiết kế nội thất, kiến trúc sư, đều có những cái khả năng và niềm đam mê riêng, nhưng tất cả đều mong muốn một cái goal cuối cùng, đó chính là biến thế giới trắng đen này trở nên màu sắc hơn. Và họ làm bạn với nhau và hành trình từ đó bắt đầu. Cái câu chuyện này mình không có kể về một cái ước mơ nó trở thành sự thật. Ước mơ của cái nhân vật chính tên là My này đâu có thành sự thật đâu. Tới cuối truyện thì thế giới xung quanh của nó vẫn là màu trắng đen thôi. Nhưng mà mình nghĩ là cái thông điệp mình muốn nói là ai cũng có một cái ước mơ, người lớn cũng có, em bé cũng có. Nhưng mà khi mình bắt đầu có một cái ước mơ gì đó, mình sẽ thấy nó rất là xa vời. Cái mà tuyệt vời nhất trên một cái hành trình mà mình đi là khi mà mình gặp được những người có cùng chí hướng với mình, những người support mình. Và tuyệt vời hơn nếu mình có thể xây dựng một cái cộng đồng chung với nhau. Thì khi mà có những người cùng chí hướng đi chung với mình thì cái ước mơ đó nó sẽ tự nhiên cảm thấy nó gần hơn, nó không còn quá xa nữa. Thì cái đó là một trong những niềm vui, nhiều khi vui hơn đạt được ước mơ của mình nữa. Thì đó là câu chuyện của quyển zine này.